nữa thì tự em sai chẳng ngờ thế thay đổi rồi mãi. Phận nữ nhi đôi khi mạnh mẽ thêm bao lần, nhưng mắt anh chỉ một lần chùn bước vô tận. Dù cho tìm được tất cả nhưng thiếu vắng đôi môi anh, là lòng ngập tràn bao nhiêu phong ba.